Xin chào tất cả các bạn. Hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn cách đếm và tính tổng theo màu sắc ở trong Excel mà không cần phải biết lập trình VBA. Đấy, như các bạn thấy thì mình có một cái bảng dữ liệu như này. Đấy, mình sử dụng một cái hàm và sau đó là chúng ta có thể là tính theo màu sắc. Đấy, như các bạn thấy là màu xanh này có hai dòng, đúng không ạ? Hai dòng màu xanh này, hai dòng màu đỏ này, các bạn thấy không? Và có 4 dòng màu vàng. Đấy, mà hoàn toàn là chúng ta dùng công thức chứ chúng ta không cần phải biết lập trình VBA. Và chúng ta có thể là tính tổng theo cái màu sắc được. Đấy, như các bạn thấy là màu xanh này 16 và 12 là bằng 28, đúng không ạ? Còn màu đỏ là 8 và 11 là bằng 19, đúng không ạ? Và màu vàng thì sẽ là 4 cái ô này cộng lại thì các bạn thấy là đây là 48. Đó. Thế thì mình sẽ hướng dẫn các bạn để các bạn có thể là tính được ở trong Excel bằng công thức mà không cần phải biết lập trình VBA các bạn nhé. Rồi, để bây giờ mình sẽ bắt đầu làm từ đầu cho các bạn thì mình sẽ tạo một cái file mới hoàn toàn để mình hướng dẫn cho các bạn từ đầu luôn. Thì mình sẽ copy cái sheet này, mình chuột phải chọn Move or Copy. Đấy. Sau đó mình sẽ chọn là mục trên này mình sẽ chọn là New Workbook, New Book. Đó, sau đó chúng ta chọn Create a Copy, sau chọn OK. Để chúng ta tạo ra một cái file Excel mới hoàn toàn. Đây là tên là Book 1 các bạn nhé. Thế thì mình sẽ cần xóa vài cái thông tin cũ đi để mình xóa hết công thức của chúng ta đi và mình sẽ làm lại từ đầu cho các bạn xem. Rồi mình sẽ vào formula ở đây, mình chọn name manager để mình xóa tên cũ trước kia của mình đi rồi. Sau đó mình đóng hộp thoại lại. Rồi là chúng ta đã có được một cái dữ liệu như thế này. Bây giờ việc của chúng ta cần phải làm để chúng ta tính được theo màu sắc và tính tổng theo màu sắc các bạn nhé. Thì đầu tiên chúng ta sẽ vào cái tab Formula này, các bạn chọn Name Manager. Đó, sau đó các bạn sẽ chọn New này. Đấy, và chúng ta sẽ đặt một cái tên như sau. Đấy, chúng ta đặt tên là Get Color. Tiếp theo ở trong cái mục là Refer to này, chúng ta sẽ nhập dấu bằng và chúng ta sử dụng một cái cú pháp là get.cell mở ngoặc ra và chúng ta sẽ nhập số 38 vào đây. Số 38 là cái cú pháp để mà tìm ra được những cái ô có màu sắc ở trong một cái bảng tính Excel các bạn nhé. Rồi, tiếp theo là chúng ta có thể tính theo một cái ô nào đó. Ví dụ bây giờ mình sẽ tính theo cái ô E5 này, là cái ô mà chúng ta cần phải tính cái màu sắc ở trong cái vùng này, đúng không ạ? E5, hoặc các bạn có thể chọn cái ô nào bất kỳ ở trong cái vùng dữ liệu này, các bạn hiểu không? Các bạn chọn ô bất kỳ trong cái vùng này cũng được các bạn nhé. Ví dụ mình chọn cái ô này. Đó. Sau đó mình sẽ cố định cột các bạn nhé. Mình cố định cột. Đó, mình đóng ngoặc lại như thế này. Rồi, sau đó chúng ta chọn OK. Đấy, như vậy là chúng ta đã đặt tên được cho cái, đây gọi là một cái tên động các bạn nhé. Rồi, sau đó chúng ta đóng cái hộp thoại lại. Và chúng ta sẽ nhập dấu bằng ở đây. Chúng ta viết là Get Color. Chúng ta nháy đúp chuột và Enter. Và nó sẽ ra số 0 như vậy. Đương nhiên rồi. Sau đó mình sẽ nói cho các bạn biết tại sao. Và mình kéo công thức xuống. Rồi. Sau khi mà chúng ta kéo công thức thì có những cái số, nó có những cái dòng ra kết quả, có những dòng ra số 0. Lý do là như thế này. Sau khi mà chúng ta nhập như vậy ấy, thì cái tên đó nó đã được thay đổi một chút rồi. Chúng ta kiểm tra bằng cách vào Formula. Khi quá trình các bạn làm, các bạn cũng sẽ gặp y như mình luôn. Các bạn vào Formula, các bạn chọn Name Manager và các bạn chọn Exit nhé. Chọn cái tên đó nhé, các bạn chọn Exit. Thì lúc này các bạn thấy rằng lúc này nó không phải là cái ô E5 như ban đầu chúng ta chọn nữa rồi. Bây giờ nó đã chạy xuống cái hàng xuống mãi dưới này, đúng không ạ? Thì chúng ta cần sửa thành là E5 ở đây. Sau đó chúng ta chọn OK. Và chúng ta đóng cái hộp thoại lại. Đó, thì các bạn thấy lúc này công thức đã trả về kết quả đúng cho chúng ta rồi. Thì các bạn thấy những cái con số này ý nghĩa là màu xanh là số 10, màu đỏ là số 3 và màu vàng là số 6. Đây các bạn thấy chưa? Đó. Màu xanh là số 10 này, đúng không ạ?
Đó, màu trắng là số 0. Vậy thì bây giờ chúng ta muốn đếm theo màu sắc, đơn giản là chúng ta chỉ việc dùng cái hàm count if là đếm theo những con số này thôi, đúng không ạ? Đó, thì chúng ta sẽ làm như sau. Chúng ta nhập dấu bằng và chúng ta sẽ dùng cái hàm count if như thế này. Và chúng ta có thể là quét chọn cái vùng mà chúng ta cần đếm là cái vùng này, đúng không ạ? Đó, chúng ta F4 để chúng ta cố định lại. Nếu trường hợp mà chúng ta chỉ cần đếm theo một cái màu nào đó thì các bạn nhập con số vào đây. Ví dụ mình nhập số 10 thì sẽ ra là kết quả là số 2, tức là trong này có hai cái dòng có cái màu xanh là cái màu này, đúng không ạ? Đó. Nhưng mà để mà cho chúng ta kéo công thức từ trên xuống dưới thì chúng ta sẽ không nhập con số 10 vào đây, mà chúng ta sẽ nhập cái tên mà chúng ta vừa giờ đặt các bạn nhé. Thì chúng ta nhập là get color ở đây, get color, sau đó chúng ta chọn OK và chúng ta kéo công thức xuống. Thì các bạn thấy công thức nó trả về kết quả chính xác, đúng không ạ? Đây là màu xanh là có 2 dòng này, 2 dòng màu xanh, màu đỏ có 2 dòng màu đỏ, đúng không ạ? Và màu vàng có 4 dòng màu vàng. Vậy là chính xác rồi, đúng không ạ? Nhưng các bạn có một cái lưu ý như thế này này. Ở bên này ấy, thứ tự màu được xếp như thế nào thì ở đây các bạn phải xếp thứ tự màu đúng như vậy luôn. Còn nếu trường hợp các bạn xếp thứ tự màu nó không lần lượt giống như cái bảng dữ liệu ở bên này thì kết quả nó sẽ ra, các bạn thấy nó sẽ bị đảo lộn. Đấy, nó không có chính xác. Cho nên là các bạn chú ý nhé. Các bạn thấy đây là màu xanh trước này, thì chỗ này mình cũng phải để màu xanh, chỗ này màu đỏ, sau đó chúng ta phải để màu đỏ và màu vàng tiếp theo như vậy. Nếu còn những màu khác thì các bạn cứ xếp lần lượt như vậy. Thì kết quả đây khi nó hiện nó mới hiện tương ứng như vậy cho các bạn được, các bạn nhé. Đấy là chúng ta dùng hàm count if để chúng ta đếm những theo màu sắc, đúng không ạ? Rồi tiếp theo mà chúng ta muốn tính tổng theo màu sắc như vậy ấy, thì chúng ta sẽ làm như sau. Đấy, chúng ta nhập hàm sum if này, chúng ta gõ hàm sum if. Rồi chúng ta hiện ra như vậy, đúng không ạ? Tương tự như vậy, vùng chứa điều kiện vẫn là cái vùng này, đúng không ạ? Chúng ta quét bôi đen nó và chúng ta cố định này. Tiếp theo điều kiện của chúng ta nếu trường hợp chúng ta tính theo cái màu nào đó, chúng ta có thể nhập con số trực tiếp vào đây được, đúng không? Giả sử chúng ta tính theo màu xanh thì nó là số 10, chúng ta có thể nhập số 10 vào đây. Sau đó chúng ta sẽ quét chọn cái vùng kết quả. Giả sử cái vùng này mà chúng ta cần phải tính tổng chẳng hạn như vậy. Sau đó chúng ta sẽ cố định lại F4, cố định lại. Thì các bạn thấy là kết quả trả về con số là 28, đúng không ạ? Màu xanh là 28, là con số là 12 cộng với 16 là bằng 28, vậy là chính xác rồi. Nhưng mà để cho công thức chúng ta kéo đi cho những cái ô màu ở phía dưới nữa thì chúng ta sẽ không sử dụng số 10 là con số cố định ở đây, mà chúng ta sẽ sử dụng cái tên mà chúng ta đã vừa đặt, là chúng ta sẽ sử dụng tên là get corner ở đây. Đó. Và chúng ta chọn OK. Rồi chúng ta kéo công thức xuống. Đấy, thì các bạn xem nhé. Lúc này các bạn thấy này là đây là con số 28 là của cái màu xanh này, đúng không ạ? Màu xanh. Và màu đỏ là 19 này, các bạn nhìn này. Số 8 này và 11 là bằng 19. Chính xác rồi, đúng không ạ? Rồi màu vàng, các bạn xem nhé. Màu vàng là 48, các bạn chỉ cần việc bôi đen cái phần này thôi. Sau đó các bạn quan sát ở dưới này thì các bạn thấy là 48 rồi. Đó. Thì đây là cái cách để mà đếm những cái ô theo màu sắc và tính tổng những cái ô theo màu sắc ở trong Excel. Đấy, thì mình đã hướng dẫn cho các bạn là trường hợp nếu bạn nào không biết cách lập trình VBA thì các bạn có thể sử dụng cái cách này để các bạn đếm những cái ô theo màu sắc ở trong Excel được các bạn nhé, đếm và tính tổng luôn. Thì mình là Mr. Cảnh Excel, cảm ơn các bạn đã theo dõi và đừng quên đăng ký kênh để cập nhật những cái video mới nhất ở trên này. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn.